Hello, xin chào các bạn khán giả yêu quý của kênh YouTube Review 5 phút Pro. Trong trailer của tiên nghịch tập 148, điện chủ của Lôi Tiên Điện là Viêm Lôi Tử đã chính thức xuất hiện với hình dáng của một đại lão. Vừa gặp, thấy Vương Lâm lần đầu tiên, lão đã cho rằng Vương Lâm là người hữu duyên, thế nhưng lý do vì sao ông ta lại khẳng định như thế nhỉ? Hơn nữa, chuyến đi lôi tiên giới này, Vương Lâm còn gặp rắc rối gì nữa, và vì sao lại nói rằng nếu huyết tổ không tự chuốc họa vào thân thì đã không phải bỏ mạng? Vậy thì trong video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, trong diễn biến mới nhất, mục đích Vương Lâm tiến vào lôi tiên giới vô cùng đơn giản. Đó là tu vi của hắn hiện đã đạt tới cảnh giới vấn đỉnh đại viên mãn, chỉ còn thiếu một lượng lớn nguyên lực thiên địa để bước vào bước thứ hai. Mà lôi tiên giới, dù đã vỡ vụn vẫn còn lưu giữ vô số nguyên lực, tiên khí thượng cổ và những động phủ bí ẩn, chính là cơ duyên tuyệt hảo để đột phá. Vì vậy, Vương Lâm quyết định một mình tiến vào mảnh tiên giới đổ nát và đầy nguy hiểm này. Toàn bộ phần lôi tiên giới có thể chia thành 3 giai đoạn lớn. Giai đoạn đầu tiên bắt đầu ngay khi Vương Lâm vừa đặt chân vào lôi tiên giới thì đã bị Viêm Lôi Tử để mắt tới. Viêm Lôi Tử là điện chủ lôi tiên điện của La Thiên Tinh Vực, đồng thời cũng là người âm thầm sắp đặt mọi thứ trong lôi tiên giới lần này. Mục đích của ông không chỉ đơn thuần là tìm kiếm bảo vật mà còn muốn luyện hóa các mảnh vỡ của lôi tiên giới thành một bảo vật tiên trận cực mạnh, dùng để chuẩn bị cho cuộc đại chiến giữa La Thiên Tinh Vực và Liên Minh Tinh Vực trong tương lai. Ngay khi Vương Lâm tiến vào lôi tiên giới, hắn đã bị Viêm Lôi Tử ném vào một mê cung dưới lòng đất. Ngoài miệng, Viêm Lôi Tử nói đây là một thử thách, nhưng trên thực tế, mê cung ấy đã bị cấm chế phong kín từ lâu. Vương Lâm có thể nhìn thấy lối ra, nhưng chỉ cần đến gần thì lối đi ấy lại lập tức biến mất. Nếu là tu sĩ bình thường, khi gặp phải cục diện này, họ sẽ hoặc bị mắc kẹt đến mức tinh thần suy sụp, hoặc chỉ có thể ngoan ngoãn tuân theo quy tắc cấm chế để tìm đường. Nhưng Vương Lâm chưa bao giờ là người thích đi theo lối mòn. Sau khi nhận ra có kẻ đang thao túng mê cung từ phía sau, hắn không tiếp tục bị dẫn dắt đi lòng vòng nữa. Thay vào đó, hắn trực tiếp chấn động cả dãy núi dưới lòng đất, dùng phương thức đơn giản mà thô bạo nhất để phá cục. Cấm chế, dù có tinh vi đến đâu, cũng không thể chịu nổi kiểu lật bàn này. Chính vì nhìn thấy Vương Lâm phá giải thử thách theo cách không ai ngờ tới, Viêm Lôi Tử lại càng hứng thú với hắn hơn. Đó cũng là lý do ông xem Vương Lâm là người hữu duyên với mình. Dù đã lấy đi lôi thú bên cạnh Vương Lâm, ông cũng để lại cho hắn một cơ duyên dưới dạng một quả cầu ánh sáng, giúp lôi thể của Vương Lâm bắt đầu chuyển hóa huyết nhục, đặt nền móng cho những bước đột phá về sau. Tiếp đến, sau khi rời khỏi thử thách của Viêm Lôi Tử, cốt truyện tiến sang giai đoạn thứ hai, cũng là phần cốt lõi của cuộc chiến thí tiên. Trong lôi tiên giới, Vương Lâm gặp được Lý Nguyên. Lý Nguyên xuất thân từ gia tộc cấm chế thượng cổ Lý gia, tinh thông mài hòa thập bát cấm, thậm chí còn nắm giữ phá diệt cấm đã thất truyền từ lâu. Chỉ tiếc rằng Lý gia qua nhiều thế hệ đều bị nô ấn hành hạ, tuổi thọ của tộc nhân không ngừng suy giảm, tu vi cũng rất khó đột phá lên cảnh giới cao hơn. Chính vì vậy, Lý Nguyên tiến vào lôi tiên giới là để tìm kiếm phương pháp hóa giải nô ấn. Điều mà Vương Lâm để mắt đến lại chính là thiên phú và tạo nghệ cấm chế của Lý Nguyên. Ban đầu, cả hai đều giữ sự cảnh giác với đối phương, nhưng sau một thời gian tiếp xúc, họ mới thực sự hợp tác và cùng nhau thăm dò các mảnh vỡ của lôi tiên giới. Trong quá trình đó, cả hai thu được không ít bảo vật, đồng thời phát hiện một không gian trữ vật của tiên nhân. Nơi này cực kỳ bất ổn, khắp nơi đều là những vết nứt không gian và các điểm cấm chế đang trên bờ vực sụp đổ. Chỉ cần kích nổ những điểm này, mọi thứ bên trong có thể bị hủy diệt hoàn toàn. Cũng chính vùng hiểm địa ấy đã trở thành cơ hội duy nhất để Vương Lâm lật ngược tình thế trong trận chiến với huyết tổ sau này. Nguyên nhân khiến huyết tổ truy đuổi đến tận lôi tiên giới bắt nguồn từ Diêu Tích Tuyết. Vì muốn cứu con gái, ông ta đã phá bỏ lời thề, tiến vào La Thiên Tinh Vực, rồi một đường truy sát đến tận lôi tiên giới. Với tu vi của huyết tổ, nếu đối đầu trực diện thì Vương Lâm hoàn toàn không có bất kỳ cơ hội chiến thắng nào. Nhưng bản thân Vương Lâm cũng hiểu rất rõ rằng, thứ giúp mình sống sót không phải là liều mạng cứng đối cứng, mà là khiến đối phương chủ động bước vào một cạm bẫy, không còn đường lui. Vì vậy, Vương Lâm để Lý Nguyên bố trí vô số điểm sụp đổ cấm chế, đồng thời giấu kín bản thể của mình và dùng phân thân tiên vệ để dẫn dụ huyết tổ vào trong. Trên thực tế, huyết tổ chỉ cần cứu được Diêu Tích Tuyết rồi giữ lời hứa rời đi, cùng lắm cũng chỉ mất chút thể diện mà thôi. Thế nhưng, ông ta lại nhất quyết không chịu buông tha Vương Lâm. Bất chấp mọi lời cảnh báo ngoài miệng hứa sẽ không lấy mạng hắn, nhưng vừa quay lưng, huyết tổ đã tiếp tục truy sát phân thân, thậm chí còn muốn lần theo thuật pháp để tiêu diệt cả bản thể của Vương Lâm. Cuối cùng, bị khí tức của Diêu Tích Tuyết dẫn dắt, ông ta trực tiếp xông vào không gian trữ vật của tiên nhân kia. Ngay khi huyết tổ vừa đặt chân vào, Vương Lâm lập tức kích nổ cấm chế, không gian bắt đầu sụp đổ, những khe nứt không gian liên tiếp vỡ nát, lực lượng hủy diệt bùng phát dữ dội. Đến đây, huyết tổ cũng chỉ có thể dốc toàn lực bảo vệ Diêu Tích Tuyết, điều này khiến huyết thân của ông ta bị phá hủy, nguyên thần chịu trọng thương, phải vô cùng chật vật mới có thể dựa vào bí pháp để thoát ra ngoài.
Nhưng vừa thoát được một kiếp, huyết tổ lại bị Viêm Lôi Tử để mắt tới và đoạt mất một nửa nguyên thần và nửa huyết thân. Sự thất bại của huyết tổ không phải vì ông ta không đủ mạnh để đánh bại Vương Lâm, mà bởi từ đầu đến cuối, ông ta chưa từng coi Vương Lâm là một đối thủ ngang tầm. Chỉ đến khi bước vào tử cục, ông ta mới nhận ra rằng vị tu sĩ vấn đỉnh này đã tính toán và chặn kín mọi đường lui từ trước. Cùng lúc đó, Vương Lâm nhân lúc đại loạn bùng nổ đã hấp thụ lượng nguyên lực thiên địa còn sót lại trong huyết thân của huyết tổ. Cộng thêm cơ duyên mà Viêm Lôi Tử để lại trước đó, tu vi của hắn từ cảnh giới vấn đỉnh đại viên mãn liên tục đột phá, cuối cùng đạt đến dương thực đỉnh phong. Cũng chính sau trận chiến này, các tu sĩ là Thiên Tinh Vực đã tôn xưng Vương Lâm bằng danh hiệu Thí Tiên. Tiếp theo, sau khi trận chiến Thí Tiên kết thúc, phần Lôi Tiên giới bước sang giai đoạn thứ 3, kế hoạch thực sự của Viêm Lôi Tử cuối cùng cũng được triển khai. Ông luyện hóa 49 mảnh vỡ của Lôi Tiên giới, đồng thời dùng vô số tu sĩ cảnh giới âm hư, dương thực, khuyên yết, thậm chí cả nguyên thần cấp tiên quân làm pháp linh, biến phần lớn Lôi Tiên giới thành một pháp bảo khổng lồ. Viêm Lôi Tử đã chờ đợi ngày này quá lâu, ông muốn dùng pháp bảo ấy để phá vỡ bức tường ngăn cách không gian, giúp các tu sĩ là Thiên Tinh Vực không còn bị trói buộc, từ đó chính thức tiến quân vào Liên minh Tinh Vực. Trong quá trình này, Viêm Lôi Tử còn giải phóng một nhân vật tuyệt thế đã bị phong ấn suốt vô số năm, đó chính là Thanh Thủy Tiên Quân. Thanh Thủy là đệ tử của tiên đế Bạch Phàm, từng là một tiên quân cực kỳ hùng mạnh trong Lôi Tiên giới. Tuy nhiên, không ai biết vì lý do gì mà năm xưa ma niệm của ông đột nhiên bộc phát, khiến ông tự tay lấy mạng bằng hữu, đệ tử, hậu bối và cả đạo lữ của mình. Sau khi tỉnh táo trở lại, Thanh Thủy đau đớn đến mức tự vẫn, cuối cùng bị phong ấn trong Lôi Tiên giới. Điều mà Viêm Lôi Tử nhắm đến chính là sức mạnh cực cảnh của Thanh Thủy Tiên Quân, ông muốn mượn nguồn lực ấy để hoàn thiện pháp bảo tiên trận của mình. Sau khi thức tỉnh, Thanh Thủy cảm nhận được trên người Vương Lâm có khí tức của tiên thuật Bạch Phàm, đồng thời nhận ra hắn từng thi triển thần thông Hô Phong. Vì Hô Phong vốn là một trong 6 đại thần thông của tiên đế Bạch Phàm, cho nên Thanh Thủy lập tức nhìn Vương Lâm bằng con mắt khác, xem hắn như truyền nhân của nhất mạch Bạch Phàm, cũng tương đương với sư đệ của mình. Kể từ đó, Thanh Thủy nhiều lần ra tay cứu giúp Vương Lâm, còn truyền cho hắn các tiên thuật như Hoán Vũ, Sái Độ Thành Binh, đồng thời để lại cho hắn một cơ duyên vô cùng quan trọng. Đến đây, phó bản Lôi Tiên giới mới thực sự khép lại. Vương Lâm không chỉ mượn trận chiến với huyết tổ để hoàn thành bước nhảy vọt mang tính quyết định từ bước thứ nhất sang bước thứ 2, mà còn kết được mối nhân duyên cực kỳ quan trọng với Thanh Thủy Tiên Quân. Về phía Viêm Lôi Tử, sau khi luyện thành pháp bảo tiên giới, cuộc đại chiến giữa La Thiên Tinh Vực và Liên minh Tinh Vực cũng chính thức nổ ra. Còn huyết tổ, vốn dĩ có thể bình yên mang con gái rời đi, lại cố chấp muốn truy sát Vương Lâm. Chính sự khinh thường đối với một tu sĩ yếu hơn mình đã khiến ông ta tự chuốc lấy hậu quả thảm khốc, kết cục bị kẻ địch yếu hơn bắt nhốt nguyên thần. Đúng là lão ta phải gọi là số nhọ nhất trong đám lão quái, có cùng tu vi, vừa xuất trận đã bị một tiểu bối tính kế ngược lại mình. Với Vương Lâm, sau chuyến đi lần này, có thể nói hắn đã thu được một món hời lớn, tu vi gia tăng, có người bảo kê, kẻ địch thì bị mình bắt lại, quá tốt rồi đúng không các bạn? Các bạn còn tò mò điều gì trong tập tiếp theo nữa không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!